Nếu nhìn lại toàn bộ lịch sử nhân loại, ta sẽ thấy con người luôn bị ám ảnh bởi độ cao. Từ kim tự tháp Ai Cập, tháp chuông nhà thờ châu Âu, cho tới những tòa nhà chọc trời hiện đại, tất cả đều có chung một câu hỏi. Con người có thể vươn lên bầu trời đến mức nào mà vẫn đứng vững trên mặt đất? Khalifa chính là câu trả lời táo bạo nhất cho câu hỏi đó. Đây chính là tòa nhà cao nhất trên thế giới. Không chỉ vì nó cao 828 mét, mà vì nó được dựng lên ở các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, một nơi không có đá gốc cứng, khí hậu khắc nghiệt, gió mạnh và nền đất không được sinh ra để xây những tòa nhà cao tầng. Khi nói đến Khalifa, đa số người ta chỉ nhìn lên. Nhưng với kỹ sư, câu chuyện bắt đầu bằng việc nhìn xuống. Dưới lớp cát vàng của Dubai không phải là đá cứng như ở Manhattan hay Hồng Kông, mà là hỗn hợp đất, cát và đá vôi yếu. Nếu xây kiểu bình thường, tòa nhà sẽ lún, nghiêng hoặc nứt theo thời gian. Vì thế tháp Khalifa không được đặt lên đất mà được cắm xuống đất. Người ta khoan gần 200 cọc bê tông khổng lồ, mỗi cọc sâu khoảng 50 m, đường kính hơn 1,5 m. Những cọc này xuyên qua các lớp đất yếu để bám vào tầng địa chất ổn định hơn. Phía trên là hệ cọc và một tấm móng bè bê tông dài gần 4 m, hoạt động như một chiếc đĩa khổng lồ, phân phối đều tải trọng của toàn bộ tòa nhà. Có thể hình dung tháp Khalifa giống như một người khổng lồ đứng trên ván trượt tuyết. Thay vì dồn toàn bộ sức nặng vào một điểm, tấm ván giúp lực được trải đều ra và tránh bị lún. Điều đáng nói là toàn bộ hệ móng này phải chịu không chỉ trọng lượng của bản thân tòa nhà mà còn có lực gió, lực nhiệt và dao động suốt hàng chục, thậm chí hàng trăm năm. Móng không được phép mệt, nó phải ổn định tuyệt đối bởi chỉ cần móng sai vài cm, sai số đó có thể nhân lên thành hàng chục cm ở độ cao gần 1 cây số. Bạn có để ý thấy hình dạng của tháp Khalifa nó không giống như một cây cột. Nhiều người tưởng rằng tòa nhà cao thì cứ xây thẳng đứng lên cao càng gia cố thêm là xong. Nhưng nếu tháp Khalifa được xây như một cây cột tròn đơn giản, nó sẽ bị gió vặn xoắn như một cái khăn. Bí quyết của tháp Khalifa nằm ở kết cấu hình chữ Y, còn gọi là lõi chống đỡ 3 cánh. Ở trung tâm tòa nhà là một lõi bê tông cốt thép cực kỳ cứng, giống như xương sống. Từ lõi này 3 cánh tỏa ra theo hình chữ Y, mỗi cánh vừa là không gian sử dụng, vừa đóng vai trò như những chân chống đỡ lẫn nhau. Khi gió thổi một hướng, lực không dồn vào một trục mà được phân tán qua 3 cánh rồi truyền xuống móng. Chính sự đỡ chéo này giúp tòa nhà cao mà không bị yếu. Càng lên cao, các cánh của tháp Khalifa càng ngắn dần, khiến mặt cắt ngang của tòa nhà thu nhỏ lại. Về mặt thẩm mỹ, nó giống như một búp măng vươn lên trời. Về mặt kỹ thuật, đó là cách để giảm diện tích hứng gió ở các tầng trên, nơi gió mạnh và nguy hiểm nhất. Và chúng ta đang nói đến gió, kẻ thù thực sự của những tòa nhà siêu cao. Trọng lực không phải là kẻ thù lớn nhất của tháp Khalifa. Gió mới là thứ khiến các kỹ sư mất ăn mất ngủ. Ở độ cao vài trăm mét, gió không thổi đều như dưới mặt đất. Nó tạo ra những vùng xoáy khí có thể bắt nhịp với dao động tự nhiên của tòa nhà. Nếu nhịp này trùng nhau, tòa nhà sẽ rung mạnh dần lên, giống như cách người ta đẩy xích đu. Để tránh điều đó, tháp Khalifa được thiết kế sao cho không tầng nào giống tầng nào hoàn toàn. Mỗi tầng xoay và thay đổi hình học rất nhẹ so với tầng dưới. Khi gió đi lên, nó không thể tạo ra một chuỗi xoáy lặp lại đều đặn vì hình dáng tòa nhà liên tục thay đổi. Nói cách khác, tháp Khalifa đánh lừa gió, khiến gió không bao giờ học được cách làm tòa nhà rung mạnh. Chính vì thiết kế động học này, tháp Khalifa không cần tới đối trọng khổng lồ treo trên đỉnh như nhiều tòa nhà khác. Bản thân hình dáng của nó đã là một hệ chống rung tự nhiên. Bài toán khó khăn tiếp theo mà các kỹ sư phải đối mặt đó là bê tông. Xây tháp Khalifa không chỉ là bài toán kết cấu mà còn là bài toán vật liệu. Dubai vào mùa hè có thể nóng hơn 45 độ C, thậm chí là cao hơn nữa. Bê tông nếu đổ trong điều kiện đó sẽ đông kết quá nhanh, sinh ra nứt và mất cường độ. Giải pháp là toàn bộ bê tông kết cấu chính được đổ vào ban đêm khi nhiệt độ thấp hơn. Thách thức lớn hơn nữa nằm ở độ cao. Bê tông không thể tự leo, nó phải được bơm từ mặt đất lên. Tháp Khalifa đã lập kỷ lục thế giới khi bơm bê tông lên độ cao hơn 600 m, điều chưa từng làm trước đó. Loại bê tông sử dụng có cường độ rất cao nhưng vẫn phải đủ linh hoạt để không bị nứt trong quá trình đông và bơm. Tổng cộng, tháp Khalifa tiêu thụ hàng trăm nghìn mét khối bê tông và hàng chục nghìn tấn thép. Nhưng giá trị thực sự không nằm ở số lượng mà ở việc mỗi mẻ bê tông đều phải đạt chuẩn tuyệt đối. Chỉ cần một tầng có lỗi vật liệu, toàn bộ chuỗi phía sau sẽ bị ảnh hưởng. Nhiều người nghĩ xây một tòa nhà cao gần 1 cây số chắc phải kéo dài cả chục năm. Thực tế, tháp Khalifa được xây dựng trong vòng vỏn vẹn có 6 năm nhờ cách tổ chức thi công giống hệt một dây chuyền sản xuất. Mỗi tầng được chia thành các công đoạn lặp đi lặp lại. Khi tầng dưới đang hoàn thiện sàn, tầng trên đã dựng cốt pha, tầng cao nữa chuẩn bị lắp cốt thép. Cần cẩu không đứng yên một chỗ mà leo dần theo tòa nhà, giống như một con côn trùng bám vào thân cây khổng lồ. Nhiệt độ trung bình là vài ngày một tầng. Điều này chỉ có thể đạt được khi mọi thứ được tính toán đến từng chi tiết.
Trên công trường, không có chỗ cho những sai lầm và không có chỗ cho cảm hứng. Mỗi sai sót đều có thể khiến tiến độ chậm lại hàng tháng. Xong rồi thì lại phải tính đến câu chuyện về thang máy. Một tòa nhà cao 828m mà không giải được bài toán thang máy thì coi như thất bại. Nếu để thang chạy thẳng từ tầng trệt lên tầng cao nhất, không gian dành cho giếng thang sẽ chiếm phần lớn diện tích sàn. Vì vậy, tháp Khalifa được tổ chức như một thành phố theo chiều dọc với các tầng trung chuyển gọi là Sky Lobby. Người sử dụng đi thang nhanh lên Sky Lobby, sau đó đổi sang thang khác để lên các tầng cao hơn. Hệ thống thang máy của tháp Khalifa thuộc vào loại nhanh nhất thế giới, nhưng điều quan trọng hơn là nó được tối ưu để giảm thời gian chờ, chứ không chỉ tăng tốc độ. Xong rồi lại đến khâu vận hành. Khi tháp Khalifa hoàn thành và mở cửa, nhiều người nghĩ rằng công trình này đã xong việc, nhưng với các kỹ sư, đó mới chỉ là vạch xuất phát. Từ thời điểm ấy trở đi, tòa nhà không chỉ còn là một khối bê tông, thép đứng im, mà trở thành một hệ thống sống vận hành liên tục 24/7, giống như một cỗ máy khổng lồ không bao giờ được phép tắt. Trước hết là câu chuyện về điều hòa không khí. Ở Dubai nhiệt độ mùa hè rất cao, còn tháp Khalifa thì giống như một tháp kính khổng lồ hứng chọn nắng sa mạc. Lượng nhiệt cần xử lý mỗi ngày là con số khổng lồ, tương đương cả một khu dân cư lớn. Hệ thống điều hòa của tòa nhà không chỉ làm mát mà còn phân phối không khí sao cho các tầng thấp, tầng cao, khu căn hộ, văn phòng và khách sạn đều có điều kiện ổn định khác nhau. Điều đáng nói là chính từ quá trình làm lạnh này, tháp Khalifa thu được một sản phẩm phụ cực kỳ giá trị ở sa mạc, đó là nước. Không khí nóng khi được làm lạnh sẽ ngưng tụ hơi nước. Thay vì xả bỏ, tháp Khalifa thu gom toàn bộ lượng nước ngưng đó, dẫn qua hệ thống xử lý và tái tạo cho việc tưới cây, vệ sinh và một phần nhu cầu kỹ thuật. Mỗi ngày lượng nước thu được lên đến hàng trăm nghìn lít. Nói cách khác, tòa nhà này tự tạo ra nước từ không khí, một chi tiết rất Dubai, nơi nước ngọt quý không hề kém dầu mỏ. Song song với nhiệt và nước là câu chuyện rung động. Tháp này không bao giờ đứng yên một chỗ. Gió chênh lệch, nhiệt độ ngày đêm, sự thay đổi tải trọng khi người ta ra vào, tất cả khiến nó co giãn và dao động liên tục dù ở mức mà đôi khi người ta không cảm nhận rõ được. Để kiểm soát điều đó, hàng loạt cảm biến được gắn khắp kết cấu, từ móng cho đến các tầng cao. Những cảm biến này đo rung, đo chuyển động, đo nhiệt độ rồi gửi dữ liệu về trung tâm điều khiển. Nếu có bất kỳ sai lệch nào vượt ngưỡng cho phép, hệ thống sẽ phát hiện ra ngay trước khi cả con người kịp cảm nhận. Điều thú vị là tháp Khalifa không được thiết kế để cứng như đá. Ngược lại, nó được phép mềm trong giới hạn, giống như một cây cao giữa gió. Nếu quá cứng sẽ gãy, nếu biết mình uốn vừa đủ, nó sẽ sống lâu. Tòa nhà này cũng vậy, nó sống cùng gió, cùng nhiệt, chứ không chống lại bằng cách cố đứng im tuyệt đối. Ở một góc nhìn khác, vận hành Khalifa giống như quản lý một thành phố thẳng đứng. Điện, nước, thang máy, an ninh, cứu hỏa, tất cả đều phải hoạt động đồng bộ. Mất điện không chỉ là tối đèn mà còn ảnh hưởng tới điều hòa, thang máy và áp suất nước. Vì thế, các hệ thống dự phòng luôn sẵn sàng, nhiều lớp, nhiều cấp để đảm bảo tòa nhà không rơi vào trạng thái nguy hiểm chỉ vì một sự cố đơn lẻ. Và cuối cùng, điều quan trọng nhất, tháp Khalifa không bao giờ được phép già đi một cách âm thầm. Nó luôn được theo dõi, bảo trì và điều chỉnh. Mỗi năm trôi qua, dữ liệu vận hành lại giúp các kỹ sư hiểu rõ hơn cách tòa nhà phản ứng với thời gian và môi trường. Theo nghĩa đó, tháp Khalifa không chỉ là một công trình đã hoàn thành, mà là một thí nghiệm sống kéo dài hàng chục năm, nơi con người liên tục học cách sống chung với một khối kiến trúc cao gần chạm mây. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.